Theo các bạn, điều gì đánh đuổi cái sự vĩnh hằng? Nếu đã nhắc đến sự vĩnh hằng thì không thể không kể đến nghệ thuật mosaic. Bí mật của sự bắt kịp này đã giúp cho những bức tranh mosaic hàng ngàn năm tuổi đến bây giờ vẫn còn nguyên vẹn và nó mang trong mình những câu chuyện về quá khứ để kể chúng ta những con người của hiện tại. Chào mọi người, mình là Lilian. Chào mừng mọi người đến video của tuần này. Trong video này, mình sẽ dẫn mọi người đi cùng mình trải nghiệm một buổi hóa thân thành những nghệ nhân làm tranh mosaic, cũng như chia sẻ cho mọi người những điều thú vị của loại hình nghệ thuật này nhé. Mosaic là loại hình nghệ thuật trang trí sử dụng các những vật liệu nhỏ có màu sắc và kích thước khác nhau để tạo ra một bức tranh hoặc tác phẩm nghệ thuật. Đó là lý do tại sao nghệ thuật mosaic còn được gọi là nghệ thuật của những nhân vật. Có hai lý do giải thích cho bí mật vĩnh cửu của những bức tranh mosaic. Thứ nhất, các mảnh vật liệu được sử dụng để làm tranh mosaic thường rất bền, chẳng hạn như đá, thủy tinh, gốm, sứ. Thứ hai, các bức tranh mosaic thường được bảo quản ở những nơi khô ráo, thoáng mát, tránh xa các tác nhân gây hư hại như nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng. Vậy thì tại sao chúng ta lại không thử thể hiện tình cảm cho những người yêu thương thông qua những bức tranh vĩnh cửu này? Còn nhiều tuyệt vời hơn thì chúng ta thấy rằng để xem kinh nghiệm làm tranh mosaic thì mình có một vài lời khuyên. Thứ nhất, nếu các bạn cảm thấy mình không có quá khéo tay thì tốt nhất nên bức tranh có kích thước nhỏ, không sẽ tốn rất là nhiều thời gian để làm. Và cái thứ hai thì cẩn thận sẽ giảm đứt ngay, bởi vì nguyên liệu làm tranh thường là thủy tinh. Ngoài những lưu ý khi làm tranh mosaic thì mình cũng muốn đề cập đến những lợi ích khi thực hiện bức tranh mosaic. Thứ nhất là làm tranh mosaic có thể giúp phát triển khả năng sáng tạo, rèn luyện sự khéo léo, tỉ mỉ, giúp thư giãn và giảm căng thẳng. Bởi vì khi làm tranh mosaic chúng ta sẽ không thể nghĩ tới những vấn đề khác, có thể giúp chúng ta thư giãn sau những ngày làm việc căng thẳng. Và cuối cùng là chúng ta có thể tạo ra những tác phẩm nghệ thuật độc đáo bằng chính đôi tay của mình, luôn là trải nghiệm đáng thử. Nếu các bạn coi tận cuối video thì hãy nhớ ghi lại trái tim để cho mình biết với nhé. Hy vọng các bạn sẽ có những trải nghiệm thú vị với nghệ thuật tranh mosaic.